Công an tìm người bị hại trong vụ án liên quan sát Thủy. Bị can Nguyễn Ngọc Thủy, tức Sát Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Earth Group, công ty Imem, bị cáo buộc đã huy động vốn trái pháp luật, lừa đảo nhiều nhà đầu tư. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa phát ra thông báo tìm người bị hại trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Giáo dục Earth Group, Tập đoàn Earth Group, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối Imem, Công ty Imem. Theo đó, kết quả điều tra vụ án xác định trong thời gian từ năm 2015 đến năm 2023, bị can Nguyễn Ngọc Thủy, tức Sát Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Earth Group, Công ty Imem và đồng phạm đã sử dụng pháp nhân Công ty Imem thực hiện hành vi gian dối trong việc sử dụng cổ phần Tập đoàn Earth Group không có thật để huy động vốn bằng các hình thức giao dịch như bán cổ phần nhận thanh toán tiền mặt, chuyển khoản, bán cổ phần thanh toán bằng bất động sản, vay mượn tiền nhà đầu tư đảm bảo bằng sở hữu cổ phần. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định những nhà đầu tư này là người bị hại trong vụ án. Theo đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, những người bị hại cần đến làm việc, trình báo và cung cấp thông tin, hồ sơ, chứng từ trong việc mua, cho vay bảo đảm bằng sở hữu cổ phần Tập đoàn Earth Group theo địa chỉ phòng 6, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu 47 Phạm Văn Đồng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, số điện thoại 0993093865. Nếu hết thời hạn điều tra vụ án theo quy định của pháp luật nhưng người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp thông tin, tài liệu thì Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an không xem xét, giải quyết trong vụ án. Trước đó, vào cuối tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm ra giam đối với Nguyễn Ngọc Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Giáo dục Earth Group, Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối Imem, còn gọi là Sát Thủy, Đặng Văn Hiển, trưởng ban quan hệ cổ đông Công ty Cổ phần Đầu tư và Phân phối Imem, cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.